Chào cả nhà nha. Lời nói đầu tiên chúc cả nhà và những đồng nghiệp một ngày mới tràn đầy niềm vui và hạnh phúc người thân của mình nha cả nhà. Nay đồng mình cắt lúa cả nhà. Đồng hổm mình mấy anh em mình soi chim rồi cả nhà. Nay ta cắt rồi cả nhà. Nay mình đi bắt chuột thử có không nha cả nhà. Máy mắc đầy cả nhà. Mình cánh đồng cả nhà. Cả nhà xem đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha cả nhà. Máy chạy ra khối luôn cả nhà. Quá dữ. Ra khối ngục luôn cả nhà. Mắc đầy ăn kéo lên cả nhà. Rồi kéo máy cộ lên nha cả nhà. Máy cắt nha cả nhà. Đang kéo cả nhà, ra khối luôn rồi cả nhà. Lên rồi cả nhà. Rồi lên rồi. Không ngày mưa mấy đám cả nhà. Đất còn ướt cả nhà. Rồi lên rồi cả nhà. Máy cắt rồi có chuột chạy không nha cả nhà. Chim bay quá trời cả nhà ơi. Máy lên cả nhà ơi. Mở lối đầu tiên nha cả nhà. Có chuột chạy không cả nhà. Tục cả nhà ơi. Nãy chuột có chạy 2-3 con, bắt không được cả nhà ơi. Cả nhà xem con lắc con đám cả nhà. Con cả nhà. Ôi ơi nó chạy quá trời luôn rồi. Tục cả nhà. Anh em chia ra bắt cả nhà. Đứng cho đó đi.
đang tới cả nhà. Đừng con nữa cả nhà. Nhà máy lên cả nhà, chim bự nó bay luôn cả nhà. Nhà xem con lắc cho thông cảm đó nha. Rượt chuột cả nhà. Chuột nó chạy đâu hả? Nín dữ rồi ta. Cả nhà máy lên tới cả nhà. Mấy ló đầu chuột chạy để ham luôn cả nhà. Chuột cả nhà. Ở đâu? Bự không? Kim chụp đắng dính con cả nhà. Còn mấy lối nó hết rồi cả nhà. Đâu? Chạy đây, trước. Đừng lên bờ á. Dính này làm sao? Dính này nè. Dính rồi. Dính lên con nữa cả nhà. Đúng rồi cả nhà. Đâu? Chặn chỗ cái gom ở đây.
anh em bắt nãy giờ cũng được mới rồi cả nhà. Đây bắt chụp lượng con nữa cả nhà. Chừng tóc lên đó. Chết mẹ con đó tôi quên phải găng rồi. Hãy cho chết mẹ cho ăn đi. Chết hỏi sình. Tiếp tục đi cả nhà. Tiếp tục mình đào chuột cả nhà. Lúc đầu ra nè. Mới thấy có con chuột lứa cả nhà. Nãy bắt có mấy cắt được có mấy con cả nhà. Nó lại hàng dinh nhát lắm á. Dừng lại ngang ngã ba Tình này luôn á. Một em chuột lứa nhóc chưa đó. Hang nào hả? Hang đó. Ba con chuột lứa cả nhà. Cùng luôn hả? Ra rồi. Chuột lứa ra hang nào hả? Cái hang này ngát nè. Đủ ăn lứa không đi anh ơi. Chuột lứa hay chuột bự gì chạy đi rồi. Một con chuột lứa nữa đó. Con ra ngoài vậy. Đây nè. Có vậy thì chạy lẫn hang không? Rồi, tới đây không hả? Lứa nữa cả nhà. Đâu lứa không trời. Hang luôn. Hang luôn hả? Mẹ đi chợ cả nhà. Dạ, chuyển chạy nha. Lứa nhóc trơn luôn, lập lồn thiệt. Ui, chạy trơn rồi. Lứa không à. Anh hả? Quả nãy giờ bắt chuột cả nhà. Kêu đây cả nhà. Cái ký chuột cả nhà. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 chục con. Rồi mình chụp mình mặn cả nhà. Hẹn cả nhà lại những clip sau nha cả nhà.